Từ mỏm về phía đấy á, thì chúng ta thấy đây là van 3 lá, van 2 lá và cái van động mạch chủ nó bị kẹp, dính nó bị kẹp giữa hai cái vòng van này. The AV valves are surrounded by their own rim of tissue called an annulus. Mỗi cái vòng van đó, 2 lá hay 3 lá nó đều có một cái cấu trúc xung quanh nó, cái cấu trúc riêng của nó, mình gọi là cái vòng van đó, vòng van 2 lá, vòng van 3 lá. Here's a picture of a cut specimen of an AV canal defect. And you can see that the left ventricular outflow tract and the aorta are not in a common AV valve annulus. Và chúng ta thấy ở đây mà một cái bệnh phẩm của một cái kênh nhĩ thất động mạch, chúng ta thấy đây là cái van chung và cái van động mạch phổi thì trước đây cái động mạch chủ nó bị kẹp giữa hai, nhưng mà chắc chắn ở chỗ này thì nó không thể nào mà kẹp giữa trong cái van. So we're looking at a sort of a rest of the development because the AV canal has to separate into two orifices, and when it does that, the aortic root sinks in between the two. Chúng ta thấy nếu như mà hai cái vòng van này mà nó riêng rẽ nhau thì nó sẽ có một khoảng trống ở giữa, và lúc đó cái động mạch chủ nó sẽ nằm ở giữa. Còn nếu bây giờ chỗ này nó không có khoảng trống thì động mạch chủ nó ra trước. Now, I've showed you the same things, but I've added in this an echocardiogram. And here's the echocardiogram, which is taken in the subcostal coronal view, just like this here, and shows exactly the same things. The common AV valve orifice and the left ventricular outflow tract way out of this annulus. Thì bây giờ các bệnh phẩm là như nhau, nhưng mà chúng tôi cắt một cái tim khác cũng ở dưới mặt dưới sườn và các phản trán, và chúng ta thấy ở đây nó biểu hiện là đúng như cái hình ở đây này. Ở đây chúng ta thấy cái vòng van của cái kênh nhĩ thất ở đây và cái đường thoát thất trái, tức là nó kéo dài, nó ra phía trước ở đây, nó bị đè lệch ra phía trước đây. And this is a wonderful view because it shows you the small mural leaflet of an AV canal. The anterior bridging leaflet attached to the crest of the septum. The anterior superior analog of the tricuspid valve, the mural leaflet of the tricuspid valve, and the posterior bridging leaflet of the common AV valve. Và chúng ta thấy đây là mặt cắt nó rất là tốt để mà đánh giá cái van của cái kênh nhĩ thất. Ở đây là cái lá thành, cái lá thành bên ngoài của cái trước đây là van 2 lá, cái đây là lá bắt cầu trước nó dính vào trong cái vách liên thất, cái lá bắt cầu sau, còn lá trước của van trước đây gọi là van 3 lá, và cái lá bên lá sau của cái van chung. Như này là nó có 5 cái lá van ở đây. So there's something interesting about the difference between the mural leaflet in an AV canal and in a normal heart. Cái đặc điểm rất là thú vị là cái lá vách của cái kênh nhĩ thất đây và lại cái lá sau của van 2 lá này nó sẽ khác nhau. So here are the papillary muscles. The papillary muscles support commissurals. So you've got the superior and inferior papillary muscles. Ở đây chúng ta coi lại đây là hai cái cơ nhú, cái cụm cơ nhú trên và cơ nhú dưới. The anterior leaflet actually has only 1/3 of the circumference of the orifice of the valve. Nếu chúng ta tính theo chu vi thì cái lá trước này nó chỉ chiếm 1/3 toàn bộ chu vi của van 2 lá. The posterior leaflet has 2/3 of the annulus. Và cái lá sau nó sẽ chiếm 2/3 còn lại. Now, those papillary muscles get there by migration and growth after the AV canal is formed. But before the AV canal is formed, the papillary muscles are much closer to each other, and the mural leaflet occupies only 1/3 of the circumference at maximum, and the anterior leaflet, or that part which is going to form the mitral valve, has 2/3 of the circumference. Và chúng ta thấy cái điều này rất là quan trọng, bởi vì ở đây chúng ta thấy hai cái trụ cơ này nó cách nhau ra, nhưng mà thực sự trong bào thai thì trước đó nó sẽ đứng gần nhau, đây, và khi trong quá trình phát triển hoàn chỉnh thì nó lên tới đây, giống như ở chỗ này. Trước khi đó chúng ta thấy hai cái trụ cơ này nó nằm gần sát với nhau, cho nên cuối cùng cái lá sau nếu mà hoàn chỉnh bình thường thì nó 2/3, nhưng mà thực sự ở đây trong kênh nhĩ thất nó chỉ chiếm có khoảng 1/3, còn lại cái lá trước lẽ ra là chiếm 1/3 thôi, thì bây giờ nó chiếm là 2/3. Now,
the mural leaflet is very, very important leaflet. We always think of this anterior leaflet that's going to become the fused leaflet. Oh gosh, sorry. It doesn't do this when you buy it, by the way. This is just because it's keynote. Remember www.mdwhiteworld.com. So we get back to what I wanted to show you now, and that is that here's the mural leaflet. Đây cái lá thành đây. When the mural leaflet becomes deficient and smaller, Nếu như một cái lá thành nó càng ngày càng you nhỏ, get a lot of AV valve regurgitation, and that regurgitation is not coming through the cleft valve. và khi mà cái lá thành này nó càng nhỏ thì cái hở van nhị thất này nó càng lớn, và cái hở van nhị thất đó nó không phải là do ở phía đằng trước này mà là do cái van này. You know, when you see an angiogram, that you sometimes see the AV valve regurgitation through the cleft, which is the fusion of these two leaflets. Nếu đây chụp van trên cái buồng thất á, trên cảm quan á, thì chúng ta sẽ thấy đôi khi cái luồng hở nó ở chỗ chỗ kẽ hở. Okay, so that becomes important, and we'll get back to showing you how AV valve regurgitation relates to what the leaflet morphology looks like. And for the surgeon, it's like playing a game of cards, because you can only win if you've got a good hand. If you've got a bad hand of cards, you can't win that game. Như vậy là cái lá vách đó nó rất là quan trọng để mà cho phẫu thuật viên để biết được cái hở van hai lá như thế nào, và phẫu thuật viên họ sẽ sử dụng có khả năng phẫu thuật như thế nào. Thì nếu như mà mình có cái giống như phẫu thuật viên họ theo bài, nếu mà trong cái bộ bài đó là mình được có chia bài những bộ bài toàn là 6 không, tức là những cái lá van nó rất là thiện, thì khả năng thắng nó rất là khó. Mà nếu như mà cái lá bài nó tốt, tức là cái lá van này nó tốt, thì nó sẽ khả năng thắng nó tốt hơn. So now you can shunt if you have an AV canal only at atrial level if the valves are fused to the ventricular septum, and we call that an ostium primum ASD. Nếu như mà chúng ta thấy ở đây chỉ có một cái lỗ thông liên nhĩ liên phát thôi mà không có lỗ thông liên thất, thì mình có thể gọi đây là thông liên nhĩ. Here is an ostium primum ASD. The leaflets are fused to the ventricular septum. This is the ostium primum ASD shunting here. Và chúng ta thấy đây là cái lỗ thông tương ứng trên này, đây là thất ở dưới này, và đây là cái vách liên nhĩ. Or the valve can fuse to the underpart of septum primum, and then you're only left with the interventricular communication. Đôi khi cái van đó nó lại dính vào, nó bám dính vào cái phần mặt dưới của cái vách liên nhĩ, mà nó để trống cái phần dưới này. So here are the AV valves fused to the underpart of the septum primum. Ở đây chúng ta thấy cái van nhị thất này nó dính vào phần dưới. Is entirely ventricular. Và đây là cái lỗ thông liên thất, đây và đây. And then we have the common situation where the leaflet is floating in the middle of a defect with both atrial and ventricular communication. Hoặc là cái trường hợp chúng ta thường gặp nữa là nó có cả lỗ thông liên nhĩ và có cả lỗ thông liên thất. And we'll do this. I'm going to try and speed through this. We can get to different levels of the shunting. Như vậy là cái sân đó nó có thể có nhiều cái tầm khác nhau. So here's the other interesting feature about the AV canal. Đây là những cái đặc trưng rất là thú When vị. the canal divides into two valves, the position and the type of the septum grows. So the posterior septum grows, and now this is the length of the posterior septum. It's almost equal to the anterior part of the septum. So it makes a V. Chúng ta thấy là cái quan trọng là khi mà cái gối nội mạc đó nó phân chia cái van, cái ống nhị thất này nó ra thành hai cái van hoàn chỉnh, thì cái phần sau này nó cũng phát triển ra phía sau đầy đủ, cho nên cái phần sau này nó cũng đủ dài. Cái phần phía sau của cái vách liên thất á, nó đủ dài. Here's an AV canal defect, and you can see the difference in the length of the posterior septum in an AV canal and a normal one. Tuy nhiên trong cái trường hợp mà cái gối nội mạc nó không phát triển đầy đủ ở phía sau đây để nó chia đôi cái ống nhị thất ra, thì lúc này cái vách liên thất mà ở cái phần sau này nó ngắn hơn so với
Chúng ta so bên này thì cái bắp liên thất phần sau nó rất là ngắn. Here's the central fibrous body with mitral and tricuspid valves. Here's the ostium secundum ASD, the ostium primum ASD, and the posterior leaflet is always fused partially to the underlying ventricular septum. Và chúng ta thấy đây là lỗ thông thiên nhĩ thứ phát, lỗ thông thiên nhĩ tiên phát. Đây là cái lá sau, cái phần sau của lá van này nó dính vào cái mặt sau của cái bắp liên thất ở phía dưới này. Chúng ta đang nhìn vào cái phần sau của bắp liên thất. John Carlo Rastelli said that in 1964 when he wrote the classification of AV septal defects. Rastelli, yes. Yeah. Thì đây là cái một trong những cái nhà phẫu thuật là Rastelli vào năm 1964 ông đã nghiên cứu cái này và phân độ ra. So here you see the back half of an AV canal defect. Đây là mình nhìn cái mặt sau, cái phần sau của cái tim. Now I have an echo that shows you exactly that. See, let's get rid of the rest of the rubbish on this picture here. Okay, so here is the ostium secundum ASD. Cái lỗ thông thiên nhĩ thứ phát. Here is the ostium primum. Cái lỗ thông thiên nhĩ tiên phát đây. And here đây is the ventricular component of the defect. Cái phần vách thông liên thất của cái kênh nhĩ thất ở đây. With the chordae tendinei attached to the crest of the septum. Đây là các dây chằng của van nó dính vào cái phần phía sau này. That's what Rastelli said. Okay? Rastelli said. Now let's just look at the AV canal on a pathology specimen. And what you can see here on this pathology specimen, looking from above, chúng ta nhìn vào đây. You see the AV junction. Cái chỗ đây nối nhĩ thất đây. The left and right atrial appendage. Nhĩ trái, nhĩ phải. The pulmonary valve and động the mạch phổi, aortic valve động mạch chủ. sprung out of the position of the. Tức là cái động mạch chủ này lại ra nó kẹt ở giữa, bây giờ nó chảy ra phía trước so với lại cái kênh nhĩ thất. You could see the superior bridging leaflet. Lá bắt cầu trước. You could see the inferior lá có sừng đầu sau dưới. The bare area of the septum. Đây là cái vùng của cái bắp liên nhĩ liên thất. The mural leaflet of Cái lá bắp the left component. cái lá thành bên phải. The Đó là phần trái. anterior superior analogue and inferior analogue of the tricuspid valve. Cái lá trước và cái lá sau của cái phần van ba lá cũ. And this is taken in a subcostal coronal sagittal cut. Và mình cắt với mặt cắt dưới sườn. A very important cut to do, and I can show you exactly the plane in a moment. Bây giờ mình thấy mặt cắt này rất là quan trọng. Here you see the pectinate muscles of the right atrial appendage coming out of the appendage and surrounding the vestibule of the đây là cái tiểu nhĩ phải, chúng ta thấy có nhiều cái cơ lượng ở đây. Cái đáy nó rộng. A distorted left atrium which is enlarged because of the association of AV valve insufficiency. Cái tiểu nhĩ này bên trái nó khá là rộng là bởi vì nó có cái hở van và nhĩ thất khá là nặng phía bên trái. Now, before I take this off, let me show you that we can see this on the echocardiogram. Mình sẽ coi trên cái siêu âm tim. Here's the left and the right ventricle. Đây là bên này là trái, nhưng mà bên trái Superior này. bridging leaflet. Here's the inferior bridging leaflet. Lá bắt cầu trước, lá bắt cầu sau. Here, opposite is the mural leaflet of the Đây là valve. cái lá thành đây. Here's the position of the ventricular septum. Đây là cái mắt liên thất. Here's the inferior leaflet analog of the tricuspid Cái valve. lá sau. And the superior leaflet analog of the tricuspid valve. Alright, so now we'll take the leaflets away, and now you can see the bare area of the septum. Okay? Ở đây là mình thấy cái mắt liên thất này. And now you can see all of those leaflets. Here's the mural leaflet of the mitral Cái valve. lá thành của van hai lá. Superior and inferior bridging Cái leaflets. bắt cầu trước, bắt cầu The sau. inferior analog and the anterior superior analog. Cái lá sau và cái lá trước. Okay. And when we look at the echo taken away, there it is. The same thing exactly. With the superior bridging leaflet, the inferior Lá bridging bắt leaflet, cầu trước, lá bắt cầu sau. the Cái papillary muscles, lá thành của van hai lá cũ. and subtended between the papillary muscle, as the papillary muscles support commissures, we see the smaller mural leaflet of the Đây là left cái component of the valve. lá này nó rất là nhỏ này, nó giữa hai cái trụ cơ nhốt.
the anterior, superior, and inferior lá trước bridging và leaflets. lá sau. And of course they move. And not only that, but you can see the attachments. 1, 2, 3, 4, 5, 6 attachments. Mình thấy 5-6 cái điểm bám dính với 1, 2, 3, 4, 5, 6. So the anterior leaflet is attached to the crest of the septum here. Và cái lá trước này nó sẽ dính vào cái gờ trên, cái rìa trên của cái van, của vách liên thất. And that's what Rastelli called Rastelli type A. Và đây phong độ gọi là phong độ Rastelli type A. So we see a fairly nice for an aviceptal defect mural leaflet of the mitral valve. Ở đây mình thấy cái lá thẳng nó rất là rõ. And excuse me, the rest of this concept involves whether the AV valve has small components or a large component. Again, this is from below and this is from above. And Mình yes, nhìn về bên dưới, mình nhìn từ trên xuống. anterior superior bridging leaflet Lá has trước. a very attenuated middle section and a large anterior superior leaflet on this side. Cái lá trước này nó lớn này, Here's this anterior superior leaflet in the right side. bên phải. And here, this leaflet, the anterior superior leaflet becomes attenuated. Và bây giờ cái lá này á, bây giờ nó trở nên nhỏ And then như the này. valve bridges across the septum. Và so cái lá bắt cầu trước, So what lá bắt cầu you're, trước là nó nhỏ, bây giờ vì cái lá này nó nhỏ cho nên cái lá bắt cầu trước nó rộng ra what như thế you're này. seeing here is you're seeing a type C of Rastelli, which he described as a free floating valve without attachment to the crest of the septum. Mình thấy cái bắt cầu trước nó không có dính gì vào cái vách liên thất hết, cho nên nó trôi tự do, cho nên mình gọi là đó là Rastelli type C. I'm getting some approval from the audience over here, so I must be right. And I was telling you that in a normal heart, the inlet and outlet septums, this is looking at the left ventricular size, are the same length because the inferior part of the leaflet grows. But in an AV canal, the inferior part does not grow, so there is a disproportion in the length of the outlet septum and the length of the inlet septum. Cái này rất là quan trọng, cái khái niệm rất là quan trọng. Giống như hồi nãy giáo sư đã có nói cái này, cái mặt cắt mà mình nói cái phần sau của vách liên thất đó, thì nếu như mà ở bình thường thì phần trước phát triển bình thường không nói gì rồi, nhưng phần sau nó cũng phát triển bình thường ra phía sau, do đó cái kích thước cái đường vào và đường ra là như nhau. Tuy nhiên trong cái kênh nhĩ thất thì vì cái phần sau cái này nó không có phát triển ra sau được, cho nên nó kéo dài cái phần trước nó vẫn như vậy, mà cái phần sau nó bị ngắn lại, cho nên nó có sự bất tương xứng giữa cái đường vào và cái đường ra như thế này. Okay, and that's what creates the so-called gooseneck phenomenon. So Chính vì sự kéo dài đây ngắn lại, cái này kéo dài ra, cho nên nó tạo nên cái hình ảnh của ngỗng kinh I điển. drew the goose on. That's the goose. You see here it goes quack quack. You listen very carefully. Okay, and this is the neck of the goose, which doesn't exist over here. See? Và đây là cái cổ của ngỗng, cái gì kéo dài ở đây chắc chắn là không có, và đây là nó có. Okay, and it's this that was described on Thì mình nói của ngỗng mà. and thought originally to be due to attachment of the mitral valve. But it was subsequently discovered that it was actually a deformity of the septum due to a deficiency of the inlet growth. Trên cái phim chụp chúng ta sẽ thấy vậy, tức là chúng ta thấy do cái vách liên thất mà cái phần sau đó nó bị ngắn lại, thì nó làm kéo dài cái phần trước ra. Cuối cùng mình thấy cái hình ảnh này giống như hình ảnh của ngỗng. So now we'll see the superior and inferior bridging leaflet and the mural leaflet. And we're going to show the subcostal coronal, the way in which this was done. And we're going to show you the gooseneck deformity, both on the echo and the specimen. Và đây chúng ta sẽ thấy là cái There it goes. Now watch the goose. What happens to the goose? The goose and the dots disappear. And now the angiogram begins, and the goose disappears, and there you see the gooseneck deformity. Okay? Here's the neck of the goose. Chúng ta thấy cái bụng này nó kéo dài ra này. Đó. Related rather than to the valve, to the inlet outlet disproportion of this ventricle. Chúng ta thấy nhịp đây này, cái phần phía sau cái vách, đây là cái vách sau này, cái phần sau của vách liên thất nó bị mất đi một đoạn.
else on the kéo dài cái phần hand trước này ra, lẽ ra cái phần sau nó ra tới đây này. do you see that there's posterior shunting underneath the mural leaflet of the valve? So in this area over here, there is posterior shunting. Ở đây chúng ta thấy có cái luồng sinh đó nó chạy lên phía sau này. Okay. So now we look at the AV canal when there is a fused junction. So when we get two orifices in the AV canal, we immediately assume that there are two annuli of the valve. There's only one annulus in an AV canal. Even if it's an ostium primum ASD, there is only one annulus. Khi mà chúng ta nói, chúng ta nói là khi mà chúng ta thấy có hai lỗ, nếu mà kênh dưới thấp mà chúng ta có hai lỗ thì chúng ta nói có hai vòng van. Nhưng mà thực sự ra thì trong này nó chỉ có một vòng van thôi, ngay cả cái thông liên nhĩ tiên pháp đó nó cũng có chỉ một vòng van. We excise the atrial tissue here, and you can see just one annulus, even though there are two orifices. I don't know whether there's a different word in Vietnamese for annulus and orifice. Different. Yes, well, go ahead. Ở đây chúng ta thấy ở đây là có hai lỗ, đây hai lỗ. Cái kênh dưới thấp có hai lỗ, nhưng mà khi chúng ta cắt bỏ cái nhĩ đi thì chúng ta chỉ thấy được một cái vòng van đây thôi. Okay. So we'll take the fan away, which is in the subcostal coronal plane here. Giờ đây And we can see tương ứng qua đây. that the left component of the valve, looking from above, this is the left component, Chúng ta nhìn từ trên xuống. has got three leaflets to it. Đây chúng ta thấy cái bên phía bên trái là van mình gọi là van hai lá, nó bây giờ nó có ba lá. Here is the anterior superior bridging leaflet. Cái lá trước bắt cầu này. I beg your pardon, that's it. The inferior bridging leaflet. Cái này là lá sau. Here's the superior bridging leaflet. Cái lá trước này. And this is what people mistakenly call a cleft mitral valve. Và remember there is no mitral valve in an AV canal. Ở đây mình thường mình nói là cái kẽ hoặc là chẻ của van hai lá, nhưng mà thầy giáo sư ở trong kênh dưới thấp thì không có van hai lá, nó chỉ là có ba lá van, và đây là nó có khuyết ở giữa đây là hai cái lá này đi. And here is the mural leaflet. Cái đây là cái lá thành. And if you look at the circumference, that's 1/3, and this is 2/3. Cái đây nguyên đây là cái lá trước, đó, đây là cái lá sau, bây giờ lá sau nó ra thành một lá trước, nó chia ra một cái lá trước và sau, lá trước mà dưới là lá trước trên. Bây giờ cái chiều chu vi của nó là nó chiếm 2/3 so với lại cái chu vi như này 1/3, nó đảo ngược lại. The exact opposite of a normal left AV valve. Cái này là nó đúng là nó đảo ngược lại cái tỷ suất của bình thường. So here is an AV canal looking now from the other side, from below. Đây là mình nhìn từ phía mõm tim nhìn lên. Here's the anterior bridging leaflet. Đây cái lá The trước này. posterior bridging leaflet. Cái lá bắt cầu trước, lá bắt cầu sau đây. The small mural leaflet. Cái lá thành nó rất là nhỏ đây. Gooseneck deformity. Cái bất thường cái And the dạng của tricuspid ngậm. component of the superior and inferior bridging leaflet, which forms the septal leaflet of the tricuspid valve. Đây. As the anterior and superior bridging leaflets, when they fuse, form the anterior leaflet of the mitral valve. The bridging leaflets that cross the septum, the superior ones fuse with the inferior ones, and that forms the anterior mitral valve leaflet and the septal leaflet of the tricuspid valve. Nếu như mà cái lá trước này nó đi vào qua đây và nó liên tục luôn với lại cái lá của lá bắt của van ba lá thì nó tạo thành một lá bắt cầu trước, còn cái này là lá bắt cầu sau. And so here is the left pulmonary artery beyond the aortic root here, and this is bigger than the aorta because there's a massive ectorite shunt in this patient. Ở đây là cái động mạch phổi trái, chúng ta thấy nó to hơn nhiều so với động mạch chủ, là bởi vì cái luồng sinh từ trái qua phải rất là nhiều, nó lên cái động mạch phổi nó nhiều. So here's another picture of that specimen with the divided orifice. So here's one annulus. Đây là một cái vòng van. But two orifices of the valve. Và hai lỗ. One and two. And the left one looks like got three leaflets because it's. Và cái van nhị thấp bên trái nó có 3 lá van. So now it's very hard to do this echocardiographically because we always look from below. So I turned the echo round backwards so it looks like
the specimen. So here's the cleft in the left AV valve with the mural leaflet here, the inferior and superior leaflets here, the tendinous cords attached to the crest of the septum. Here's the superior leaflet, the ventricular septum and the tricuspid valve. Cái hình này bởi vì chúng ta siêu âm bình thường chúng ta sẽ khó là thấy, cho nên chúng lật lại, đổi lại và chúng ta sẽ thấy đây là cái lá thành này, nó rất là nhỏ, lá bắt cầu trước, đây là lá sau và cái lá trước của bên phải. And the left and right components of the valve, the left and right components of the valve. Đây mình thấy cái cấu phần bên trái và cấu phần bên phải của cái van nhị thất. Sometimes labels make it difficult to see what's going on. So here's off labels. Here's the cords attached to the crest of the septum. Đây mình có cái điểm dính vào trong cái đây của cái vách liên thất. Superior bridging leaflets. Cái lá bắt cầu trước. Cái đây là tụ cơ nhú. And a mural leaflet on cái the valve. lá thành. And the septum runs like that. That corresponds to the specimen, but we look at it that way. And now I've just put the left valve on the left side as we look at it echocardiogram. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn theo cách thông thường thì chúng ta sẽ With the same pictures as we conventionally look at them with the echo. Now we just look at the atrial component, what you normally call an ostium primum ASD. And we're doing this from the apical four-chamber view. So let's take this off here. Bây giờ mình coi cái cấu phần về nhĩ thông liên nguyên pháp trên mặt các bốn buộc. The right aspect of the valve here, and we see that the inferior and superior bridging leaflets have fused. So there's a right orifice on this side, and here's the superior and inferior leaflets with a cleft there and a left orifice on the other side. Ở đây các lá sau, cái lá bắt cầu sau và cứ nó dính lại với nhau, nó tạo ra cái chỗ này là cái lỗ thông liên nhĩ. Okay, here is the oval fossa. Okay. Hố bầu dục. And the coronary sinus. Cái xoang mạch. So you can see embryologically. I don't know what happened there. You can see embryologically what's happened here. The mural leaflet has this posterior bridging leaflet has grown forward and fused with the anterior bridging leaflet. It leaves a little cleft in the mitral valve, in the tricuspid or the right component of the valve, and a cleft in the left component of the valve. Cái này nó thực sự rất là khó hiểu khi mà giáo sư nói rằng mình không biết lá trước lá sau tùm lum, nó rất là khó hiểu. Cho nên bây giờ hiểu là say it again please. What? I lost. You lost me. Okay. So embryologically, cái mặt vào thai á, chúng ta thấy this inferior bridging leaflet goes forward to fuse with the anterior superior. Cái lá bắt cầu dưới trước sau nó hòa với lá bắt cầu trước. Okay, if that's the only thing you got wrong today, I'll take my hat off to you. Okay, and so here is the crest of the rim of an ostium primum ASD. Đây là cái gờ của cái vách liên nhĩ này, mà cái đây là cái vách liên nhĩ nguyên pháp, thì đây là cái lá bắt cầu trước và bắt cầu sau nó dính lại với nhau và nó tạo cùng với lại cái bờ dưới của cái vách liên nhĩ, nó tạo nên cái vách liên nhĩ nguyên pháp ở đây. This is called an ostium primum ASD because the septum has not fused with the AV junction. Và đây chúng ta gọi là cái vách liên nhĩ, cái thông liên nhĩ nguyên pháp. So this is the first hole. That's why it's called ostium, which is a hole, primum the first. Bởi vì cái lỗ này là cái lỗ đầu tiên nó xuất hiện này. Cái này nó gọi là cái thông liên nhĩ nguyên pháp. It is not a defect in the atrial septum. It's a defect in the fusion of the atrial septum. Cái này nó không phải là cái tổn thương của cái vách liên nhĩ, mà nó cái tổn thương của chỗ mà lẽ ra chỗ này nó phải hòa lẫn chỗ này. Cái vách liên nhĩ là nó phải hòa lẫn phía bên dưới ngay chỗ cái gối nội mạc, mà giờ nó không hòa nên tạo cái này, chứ nó không phải là tổn thương của cái vách liên nhĩ. So here's the cleft in the valve. Okay, and we take a four-chamber cut, zap through there like that. Bây giờ mình cắt 4 buồng giống như vậy. And we see all of the things. We see pulmonary veins, Tĩnh mạch chủ left and right atrium,
cái nhĩ trái nhĩ phải. We see the atrial septum with the oval fossa in it there. Mình ở đây mình thấy có And the lower part cố bầu of trục it đây. did not fuse with the underlying AV junction. Và cái mặt dưới của vách liên nhĩ nó không hòa với cái phần phía sau đây của cái gối nội mạc đây, nó tạo We get confused by the color because it seems that there is a lot of color going on here, so we won't describe it at this period of time. It's AV valve insufficiency and shunting. Ở đây mình thấy khi mình bỏ màu vô, But the ventricular septum, the bottom of the ventricular septum is fused, the upper part is fused to the underlying AV valves, and it leads just to an osteoprimum ASD. Và cái phần dưới chúng ta thấy, chú ý cái phần này, tức là cái vách liên thất cái dưới này nó dính hoặc nó hòa hoàn toàn vào cái van nhị thất, cho nên nó không có cái lỗ thông nhị thất ở đây, và nó chỉ có một cái lỗ đây thôi, chính vì đó mình gọi là cái vách cái thông liên nhị nguyên phát. So the question is, why have we got the shunting? And why is there so much tricuspid regurg? Well, one of the possibilities is there's still a cleft in the valve here. Cái lý do là vì sao có quá nhiều sinh, và cái lý do vì sao nó có hở van như vậy thì có thể là do nó có một cái mình gọi là cái cleft này. But the other thing about the echoes, you see, here's pulmonary venous blood flow, and it's coming in this direction across the atrial septum. Và dĩ nhiên chúng ta thấy đây là cái tĩnh mạch phổi, nó đổ máu về đây, nó đi qua cái lỗ thông. Central jet of left AV valve regurgitation is entrained by the mass of blood coming across the atrial septum. Thực sự là thì có một cái luồng hở ở chỗ này, luồng hở trung tâm. Nhưng mà cái luồng hở trung tâm khi nó đẩy ra thì nó bị cái dòng máu này nó cuốn qua đây. Vertically into the left atrium, it's pulled by the atrial blood into the right atrium. Một lần nữa chúng ta thấy là rõ ràng ở đây cái luồng hở nó trung tâm, nó đẩy lẻ ra, nếu như không có luồng máu này thì nó đi thẳng lên này, nhưng mà bởi vì nó bị cản bởi cái luồng máu này cho nên nó đẩy lệch qua phía bên này, do đó chúng ta thấy cái luồng máu nó hơi lệch về phía bên phải. So if you didn't like that picture, I've got others. Here's another picture. Okay. So there's an osteoprimum ASD, and there you see. The reason I put this on will become apparent. Here's a leaks in the AV valve. There is a central leak. Ở đây mình thấy có luồng hở trung tâm này. And there is also a little tricuspid leak there. Ở đây cái luồng hở vào phía van ba lá. Now this jet is coming not through the upper part of the valve there, but it's coming through the central part of the valve. And if you remember what the valve looks like when that posterior leaflet is deficient, the coaptation point is where you get the AV valve. So this is coaptation insufficiency and not insufficiency through a cleft. Ở đây chúng ta thấy cái luồng hở, để ý cái luồng hở nó nằm ở giữa cái lá sau với cái lá trước này, chứ không phải là xuất phát từ cái lá trước. Có nghĩa là mình cái luồng hở này nó không phải đi từ cái chẻ của lá trước nữa, mà chúng ta thấy nó đi ở ngay chỗ hai cái điểm của cái lá trước và lá sau nó chạm nhau, thì nó ngay chỗ trung tâm đó. So you know that you could fix the AV valve regurgitation in the cleft by suturing the cleft closed, but you can't fix the other one by suturing the cleft because there's nothing to suture. Cái vấn đề là khi chúng ta phẫu thuật, nếu như mà chúng ta có cái chẻ của lá trước thì chúng ta có thể phẫu thuật, chúng ta may được cái gọi là cái chẻ của lá trước đó. Còn những cái tổn thương khác mà nếu nó trôi những kiểu như thế này thì mình không biết mình sẽ làm cái gì để So if you want to tell the surgeon something, you can tell him that this patient is going to require an annuloplasty to decrease the size of the annulus and decrease the insufficiency. Trong trường hợp này thì mình bác sĩ tim mạch có thể nói với phẫu thuật viên trong trường hợp này có thể là mình phải sử dụng cái vòng van để làm chi? Nó làm cái nhỏ cái vòng van lại để nhờ đó mà nó cái diện tích nó nhỏ lại thì cái lá trước cái lá sau những cái lá này nó có thể có được cái diện áp tốt hơn thì nó sẽ đỡ hở cái trung tâm. In addition, there is no shunting occurring at ventricular level. Ở đây chúng ta không thấy All cái you're thông shunt. seeing is the left to right atrial shunt coming through. Ở đây chúng ta thấy cái luồng sinh trái phải qua ở tầng nhĩ. Alright, so another one. Here again is the fusion by posterior growth of the inferior anterior growth of the inferior leaflet to meet the other leaflet. Ở đây là cái luồng hở, nó không phải là cái lá trước lá sau mà ngay cái chỗ Here's the osteoprimum ASD. Đây là thông liên nhị. And there's fusion of both the anterior
the superior and inferior bridging leaflet to the underlying ventricular septum and no shunt. Ở đây chúng ta thấy cái lá trước, cái lá bắt cầu trước, lá bắt cầu sau nó dính vào luôn trong cái bắp liên thất, cho nên rõ ràng là ở cái phần thất này nó sẽ không có cái luồng sinh. Như ở đây chúng ta thấy không có cái luồng sinh ở đây. And this is the echocardiographic equivalent, and I put this one on to show you some other interesting things, because unlike the specimen, this patient has got a little incomplete shelf of cauda atriatum in the left atrium, with acceleration of blood across it and central cleft mitral valve regurgitation, which goes with this large shunt into the right atrium. Dĩ nhiên là ở đây chúng ta sẽ không thấy có luồng màu, chúng ta không thấy được, nhưng mà ở đây lẽ ra cái luồng hở trung tâm đây này, phía bên trái này, cái van bên trái này, lẽ ra nó phải đi chạy về đây, nhưng mà ở đây vì có cái luồng máu và nó bị tăng tốc qua chỗ này, cái gờ này qua tăng tốc chỗ này, cho nên nó làm cái dòng máu nó đẩy qua đây, do đó cái luồng thở nó sẽ bị cuốn, nó cuốn qua phía bên phải. Here's the cauda atriatum. Ở đây mình có thể gọi là cái tim ba buồng nhĩ đó. There's the fact that there's no AV ventricular communication across there, only atrial. Ở đây chúng ta thấy này có cái gờ đây. Chính vì vậy nó làm tăng tốc cái dòng máu qua chỗ này và nó làm here is acceleration across this partial membrane. You can see acceleration here and jet here. Ở đây mình thấy đây này cái vòng cái màu khảm nên nó làm tăng tốc qua. There's the left to right shunt there, right? Sinh trái phải đây. And now comes systole, and there is the jet of the mitral of the left AV valve from the cleft. Ở đây là cái luồng hở thì theo giáo sư nói lại coming directly across and into the right atrium. Và nó bị cuốn thẳng về phía bên phải. You'll be able to play with this when you buy this chapter. Okay, buy it and don't lend it to anybody. Okay, so there you go. You see the little partial membrane there. So not everything is as simple as it might appear. All right. So now we've shown you the osteoprimer or incomplete AV septal defect. Như vậy là mình nói về cái thông liên nhĩ tiên phát, tức là cái thông kinh nhĩ thất bát phần này. What they call a transitional or partial form, where there is a little ventricular shunt and an atrial shunt, but the leaflets are fused. We're going to look at a full chamber view here. So let's just take the fan off. Một cái thể nặng hơn một xíu thì nó vẫn có cái luồng sinh đi qua cái tầng thất, nhưng mà gọi là cái có thể gọi là trung gian đó, nhưng mà nó có ở tầng thấp, nhưng mà cái lá bắt cầu trước và lá bắt cầu sau nó vẫn dính vào nhau. Now you see a normal oval fossa. Đây là cái hố bầu dục. An osteoprimer ASD. Cái lỗ thông liên nhĩ tiên phát. Valve leaflets with the posterior extension growth of the inferior leaflet towards the anterior leaflet. Và mình thấy đây là cái lá van này là bắt cầu trước bắt cầu sau. And look how the defect extends underneath the septum. Và cái lỗ thông liên thất nó nằm ở dưới của cái lá bắt cầu. This particular heart is very similar to a complete AV canal. Nó rất là giống với lại cái thông liên kênh nhĩ thất toàn phần. And there is exactly the same thing. Again, it's hard to see that there is an interventricular communication. Mà ở đây mình thấy có cái lỗ thông liên thất nhỏ đây. But I'm sure there is a little communication there. And of course, they can be greater or lesser in their degree. Now, we showed you how this AV valve develops. Ông sẽ nói về cái van nhĩ thất nó phát triển như thế nào. This is a good sign of a partial canal. Here's the inferior bridging leaflet. I've taken off the fan. It's a full chamber fan. Đây là and here's the inferior bridging leaflet, and cái lá bắt đầu dưới forward, chạy ra trước. fused with the superior bridging Nó leaflet. dính với lại nó hòa với lại cái lá bắt cầu trước. And this area that has grown forward has got tendinous cords on it, and it bulges out like an aneurysm of the membranous septum. Và ở đây cái vùng này nó có thể phình ra, nó tạo nên một cái túi phình ở chỗ này. That generally happens when the valve is fused and not when it's two separate valve leaflets. Thì thường á thì khi cái lá van này nó hòa với nhau thì lúc đó nó mới có cái phình,
Còn nếu như mà nó không hòa thì nó So sẽ không this có phình. leaflet is now fused, and the cord's attached to the septum, and it gives you this bulge here. Và ở đây chúng ta thấy trên siêu âm chúng ta thấy vì cái lá trước với lá sau nó hòa với nhau, cho nên bây giờ nó tạo cái vùng này, cái vùng của chỗ này. I call that the tricuspid valve lesion. So here's the ostium primum ASD. Here's the little communication of the partially walled off ventricular component, and here is the valve which is fused. These two components. Và ở đây mình thấy rất là rõ thông nguyên nhị, nguyên phát ở đây cái lỗ thông nguyên thất và cái lá van này nó hòa với nhau, và ở chỗ này chúng ta thấy rõ ràng là có một cái túi phình rất là rõ. Okay. Now we're going to talk about the complete AV canals. Bây giờ chúng ta nói qua cái kênh dưới thấp toàn phần. So here is the posterior bridging leaflet, as Rostetti described it, fused to the back of the heart. So look Đây cái lá bắt cầu sau nó dính vào heart cái tells you nothing about the AV canal because they're all the same. Okay, and here is the front of the heart, and you can see this is now the left ventricle. Here's left atrial appendage, right atrial appendage, chân trái, left and right atrium. nhĩ phải. And the superior bridging leaflet is attached to the crest of the septum. Here's the crest of the Đây cái septum. lá bắt cầu trước này nó dính vào cái And bắp this dưới is thấp. left ventricle from the back and right looking forward, and right ventricle from the back looking forward. Chúng ta nhìn từ phía sau, chúng ta nhìn ra phía trước. Now, the four-chamber view gives you a lot of problems about understanding if it's a type C or a type A leaflet. Nếu như mà cái mặt cắt trên 4 buồng thì chúng ta rất là khó phân biệt giữa Rastali tiếp C với tiếp A. But when you're looking at the anterior bridging leaflet, you can see it attached to the crest of the septum. Now, how do you know you're looking at the anterior leaflet? That's the problem. You have to come and do a sweep down from the aorta, and the first leaflet you see is the anterior leaflet. If you come up with a sweep from the coronary sinus, the first leaflet you see is the mural or the inferior leaflet. Và chúng ta quét thì chúng ta phải biết lá nào là lá trước, lá nào là sau. Thực sự mình làm cũng hay bị cái này. Tức là chúng ta nếu chúng ta quét từ trước ra sau thì sau cái động mạch chủ mà chúng ta thấy một cái lá thì cái lá bắt cầu thì lá đó là bắt cầu trước. Còn nếu chúng ta quét từ phía sau, từ cái sông vành ra phía trước, mà nếu chúng ta thấy được cái lá nào nó xuất hiện, lá bắt cầu xuất hiện thì So lá đó là here's bắt the cầu sau. aortic root, here's the septum, and here's the cord attached to it. So it must be the anterior leaflet. Ở đây chúng ta thấy động mạch chủ, đây là cái vách liên thất và đây là Superior bridging leaflet, see? đây là cái lá bắt cầu trước. So there is the inferior bridging leaflet, and there's the superior. Watch, Cái lá bắt cầu inferior, sau, nó bắt cầu trước. superior, inferior, superior. Look how the scan goes to classical four-chamber plane with ostium secundum and ostium. Các bạn nhìn kỹ lại, đây là động mạch chủ nha, cái lá bắt cầu trước nó dưới cái động Let's mạch see chủ, what we cái lá bắt can cầu do sau như thế này. by expanding this. Okay. All right. Lá bắt cầu trước, And now, of course, Lá bắt cầu it sau. doesn't let me on here. I can move that. I have to go back the frame to do that. And I can do that only by stopping here, and it won't let me go. There it is. So if I stop this here, and I move here, you can see that's the anterior bridging leaflet. cái lá trước này. I see the aortic valve there. See? Bởi vì mình thấy cái van động mạch chủ. And when I come down at the Mình đi xuống back, xa sao. now I see the posterior bridging leaflet. Qua the posterior. I'm seeing now the septum secundum defect and the ostium primum defect. So I know I'm at the back of the heart because no aortic root. So back of the heart, come forward now, and now I see the aortic root here with the aortic valve leaflet in it. And I watch the chordae, and the chordae of this are attached to the crest of the septum. Và mình thấy cái lá bắt cầu trước và nó có một số cái dây chằng nó dính vào cái vách liên thất. Đây. Đó. So that's a Rostelli type A. Là Rastali, phân độ Rastali tiếp A. Okay. Now Rostelli type B is very rare. I asked around the United States for one for my book and could not find somebody to show me a Rostelli type B.
Cái Rastali type B thì nó rất là hiếm, bởi vì khi mà viết cuốn sách này thì giáo sư đi tìm để hỏi xung tên bác sĩ làm siêu âm ở trên nước Mỹ để đưa ra cái hình siêu âm hoặc là cái hình này, cái mẫu bệnh phẩm này không có. This defect does exist. Okay. And here is this papillary muscle. This is the back of the heart. Đây phía sau của tim. Of the heart, just cut like an echo in two. And we're looking from the front backwards here. Mình nhìn từ trước ra sau. Forwards. Mình nhìn từ sau ra trước. Okay. So you can see the ostium secundum ASD, the cái lỗ thông ostium nhĩ, primum tim phát, ASD. lỗ cái nhóm, cái thứ phát, tim phát. The back leaflet attached to a papillary muscle. Here, cái lá bắt đầu sau dính vào cái trụ cơ. And here from the front, you see that it's not attached to the septum, it's attached to this papillary muscle. And that is the description that Rasteli gave of Rasteli type. Và khi cái lá bắt cầu này nó dính vào trụ cơ chứ không dính vào cái vách liên thất thì Rasteli gọi đó là tiếp. So I went to my library and I looked at the echo, and I thought I could make out that the tendinous cords were not going to the crest of the septum, but were actually riding over there and attached to a papillary muscle. Nếu đây cái hình của giáo sư chúng ta thấy nhìn kỹ thì chúng ta cái lá này nó không dính vào cái vách liên thất dưới mà nó dính vào cái viên trụ cơ phía bên này, thì nó có thể đó là cái tiếp B. And there's the attachment on the other side of the septum. Now, here's the Rasteli type C. Again, a heart cut smack bang down the middle so that you can look at. Và cái trái tim nó một cách tương tự như vậy trong cái kênh nhĩ thất tiếp C. So this is the back half, and phía here sau. is the posterior leaflet attached to the crest of the septum. Here's the ostium primum ASD. Cái lỗ thông liên thất Here's the ostium secundum ASD. Thông liên nhĩ thứ phát. There's the coronary sinus. And from the front, here's the coronary sinus. There's the left atrial appendage. This is the right atrial appendage. Yeah. And here is the anterior bridging leaflet going. Cái lá bắt đầu trước. This is the left ventricle across and into the right ventricle. Nó bắt dọc qua từ cái thất trái của thất phải qua thất trái đây. This is easier to diagnose because if ever you see a valve that doesn't attach to the septum, you know that it's a type C. Nếu như mà nó dễ chẩn đoán là bởi vì nếu như mình coi siêu âm mà mình không thấy cái van đó nó dính vào cái vách liên thất gì hết thì lúc đó là cái tiếp C. So you're looking at the front leaflet now, and you can see that there is no attachment of that leaflet at all to the Mình ventricle. coi là nó không có dính gì hết. Now we can do what we did before and show you Rasteli type A attached to the crest of the septum. And for the interest of time, I'm just going to go quickly through it and show it to you in black and white in mag view. Ở đây chúng ta thấy tiếp A trở lại và chúng ta thấy You điểm see do how sự the kiện anterior chỗ và bám. leaflet is attached to the crest of the septum, and we know the plane because here's the left pulmonary artery. And as I told you before, the left pulmonary artery runs straight back. So the plane is exactly where my arm is. Because here's the main pulmonary artery, here's the left pulmonary artery, and that's the plane that you put on the subcostal region to get that picture. Chúng ta biết là cái động mạch phổi trái thường thường ở đây chúng ta thấy động mạch phổi trái, và vì cái động mạch phổi trái để đưa từ trước ra sau cho nên chúng ta thấy là cái mặt cắt ở dưới cái sườn đó nó gần giống như là từ trước nó ra sau, một vuông từ trước ra sau luôn. So here is Rasteli type C. Then you can see that that valve is not attached to the underlying ventricular septum. Thấy tiếp C này nó không có dính vào vách liên thất bên dưới. Đây. And I can tell that this is for sure a Rasteli type C because my surgeon gave me a great piece of advice. There's a chap in the back that's sleeping. He's not going to get this advice. Các bạn nào ở phía sau ngủ cho nên là sẽ không biết cái lời khuyên của phẫu thuật viên mà ông phẫu thuật viên ông nói với lại giáo sư Silverman. And what he told me, with all conotruncal defects, there's Rasteli type C. So if you see a Down syndrome where type A predominates and you have tetralogy of the lung, it's a type C canal. We're going to do this in 1 minute. Cái lời khuyên này rất là hữu ích. Ví dụ như bệnh nhân đó là hội chứng đau, hầu như nó là type A. Còn nếu như đó mà nó có thêm cái
bất thường về cái vách nốt, tức là bất thường về động mạch, đại động mạch, thì đó hầu như là tuyến C. Ví dụ như mình đang có cái tuyến pha nữa là tuyến C. The anterior leaflet has no attachment to the underlying valve. Right? Ở đây chúng ta thấy là cái van nó không dính vào vách tuyến thấp. I think we have to see patients now, and let me just tell you where we are in the talk now. Bây giờ cái bài nó ra tới đây nhưng mà có lẽ là cũng trễ rồi, cho nên chúng ta phải làm ventricular septal defect and the attachment of the superior bridging leaflet. Đây là vách phải. This also occurs in other conotruncal defects. You know the 6 conotruncal defects. Các bạn biết là cái tổn thương về cái vách nón không? Cái đường ra, ông hỏi để ông hỏi thì mình biết không? Tetralogy number 1. Cái tứ chứng pha lô là 1. Number 2, double outlet right ventricle. Thứ hai là cái thất phải hai bùng phát. Number 3, transposition. Thứ ba là chuyển vị đại động mạch. Number 4, truncus arteriosus. Cái bệnh lý thứ tư của cái vách nón đó là cái thân chung động mạch. Number 5, aorta pulmonary window. Cái thứ 5 tức là cái cửa sổ phía chủ. And number 6 is what we used to call hemitruncus, which is a pulmonary artery originating off the ascending aorta. Và một bệnh lý tiếp theo đó mình hay gọi là hemitruncus, đó tức là một nhánh của động mạch phổi nó xuất phát trực tiếp từ cái động mạch chủ. And in all of these defects, there is straddling. When there is an AV canal, it is type C in origin. Tất cả những bệnh lý đó mà tôi vừa liệt kê đó, khi mà nó kết hợp với lại kênh nhĩ thấp thì cái kênh nhĩ thấp đó là kênh nhĩ thấp tiếp C theo phân bộ của Rastelli, giống như hôm qua ông nói về cái phẫu thuật riêng đó để cho cái kinh nghiệm. So here we see the double outlet with the pulmonary trunk and the aorta. Cái động mạch phổi, động mạch chủ nó đi từ cái thất phải đấy, arising across a very large ventricular septal defect. Thấy đây là cái thông liên thấp rất là lớn đây. The septum is here like this, so this is Cái vách going to be nhĩ này, vách thấp nó đi như thế này. And you see the common anterior bridging leaflet straddling from the papillary muscles in the right ventricle. Cái hình này rất là đẹp, là cái lá cầu trước nó đi vòng từ trái qua phải như thế này. The plane is a subcostal coronal plane. Cái này là mặt cắt dưới sườn. Here we've said not subcostal coronal, but apical four chamber apical, not subcostal. Here's the apex of the ventricle. Bốn buồng một. So four chamber plane. And when we take the bridging leaflet off, you can see the morphology from this papillary muscle straddling all the way từ cái trụ cơ này nó chạy vào to this papillary này. muscle over here. Đây cái thất phải hay là cái thất trái. Here's the ventricular septal defect. Đây là cái vách kinh nhĩ. So if we draw a line here, there is double outlet from the right ventricle. Như vậy đây là cái đường hai cái thất này, nếu mình bởi vì mình cắt cho nên chứ thực sự nó xuống từ cái thất phải. Cái thất phải đây và thất phải đây là thất phải hai đường thấp, nó không có từ thất trái. We have an equivalent plane here, which I'm trying to demonstrate the position of the superior bridging leaflet, SBL. Ông đang cố siêu âm để mà chỉ cho chị thấy cái lá mắt cầu trước này. Unattached to the outlet septum, type C, Rastelli. Cái đây là cái tiếp CB, nó không dính vào cái đây là cái vách liên thất này. And the plane of the interventricular communication. Đây là cái chỗ khuyết thông liên thất. Here only the aorta is seen because the pulmonary artery is a little bit anterior and cannot be seen in a single plane. Trên cái mặt này á thì chúng ta thấy cái động mạch chủ thôi, cái động mạch phổi nó hơi ra phía trước một xíu. But this is Ở đây mình thấy này, other pictures from this this examination clearly show this to be a double. Chị thấy cái lá bắt cầu trước, nếu chị để ý kỹ này, cái lá đây này, lá ngay mũi tay nhỏ đó là nó trôi tự do, nó không có dính vào của nó. So for the purposes of this discussion, you can see that there is the papillary muscles with the anterior bridging leaflet, and đây là cái trụ cơ, nó lên trụ cơ bên này, trụ cơ cái lá trước nó đi vòng từ bên này qua bên này đó. You can see there is no attachment to the septum there. Không có dính vào. Okay. Easier to see
Now, we're looking at AV septal defects, and we've seen ostium primum ASDs, we've seen ostium primum with ventricular components, we've seen complete AV canals, and the last part of this is to look at the ventricular septum. And VSDs of the AV canal type, as they are called, are quite uncommon. Khi chúng ta đã đi qua một số cái thể, ví dụ như là chỉ có cái kênh thông liên nhĩ nguyên phát, hay là cái kênh di thất phát phần, rồi kênh di thất trung gian, hay là chuyển tiếp, rồi kênh di thất toàn phần. Bây giờ mình nói qua cái thông liên thất ở trong cái kênh di thất này nó cũng rất là khác so với những cái thông liên thất trong những cái bệnh lý khác. When they exist, they almost invariably come associated with Down syndrome. Of the 20 or so patients I've seen, over 90% have been in patients with Down syndrome. Thì cái bệnh lý này á, thường là nó sẽ kết hợp với lại trong cái hội chứng Down, trong cái nhóm bệnh của ông thì có 90% nó có Down. So when we look at the specimen, you can see here is the atrial septum, which has made contact with the underlying atrioventricular junction. So no ASD of the ostium primum type, but a patent foramen ovale. Chúng ta thấy đây là cái lỗ thông liên nhĩ ở chỗ đây, và đây là cái lỗ có hố bầu dục này, nó khá là cách xa. Cái này nó phía dưới hơn rất là nhiều, nó không phải là giống như cái vùng này là thông liên nhĩ lỗ thứ phát. When the septum is contacted, both atrioventricular valves are on the same level, the left component and right component. So two separate orifices. Tôi xin nói rõ lại là, tức là trong cái thể này á, là tức là nó có lỗ thông liên thất nhưng mà nó không có thấy cái lỗ thông liên nhĩ. Chúng ta nói trước là kia là có lỗ thông liên nhĩ, nhưng đây là lỗ thông liên thất. Thì trong cái nhóm bệnh này thì giáo sư nói là hầu như toàn bộ là nó là hội chứng đau 90%. Ở đây Việt Nam mình hay nói là cái kênh di thất thể không điển hình đó. With one common atrioventricular junction. Ở đây chúng ta thấy cùng có một cái vòng van này thôi. Ở chỗ này chúng ta để ý hai cái lá vách với lại cái lá trước của bạn hai lá. I've indicated the oval fossa here. Cái hố bầu dục nó nằm ở chỗ này. And the fact that when there is an inlet extension or perimembranous extension, both atrioventricular valves lie on the same level. Cái quan trọng nhất là để chị thấy đó là ở đây nó chỉ có không có lỗ thông liên nhĩ, mà mình thấy một lỗ thông liên thất, nhưng quan trọng nhất là cái hai cái lá van nhĩ thất này của cái lá trước của van hai lá và cái lá vách của van ba lá nó nằm trên cùng một mặt phẳng, nó hoàn toàn nó không có cái sự cách. There's another clue here that this is an AV canal environment. And that is that the cords of the septum are attached to the crest of the septum here from the left side. Ở đây phía bên trái chúng ta thấy cái dây chằng á, dây chằng lá van nó bám vào trên cái bờ cái rìa trên của cái vách là liên thất đây. Chỗ đây chị thấy đây. The normal mitral valve never attaches to the septum. Thông thường trong cái van nhĩ thất, cái van hai lá bình thường không bao giờ nó có cái trụ cơ, cái dây chằng mà nó bám vào cái vách liên thất hết, không bao giờ. Ở đây thì nó có cái dấu hiệu này để mình hướng đến đó là cái kênh nhĩ thất. When you see the cord, what we are dealing with is the persistence of the anterior superior and posterior inferior bridging leaflets with the embryologic cord going to the ventricular septum. Như vậy khi mà mình nói mình thấy được cái dây chằng đây thì mình nghĩ là nó là cái di tích của cái lá bắt cầu trước, lá bắt cầu sau mà nó chưa có thấy, nó vẫn còn lại cái dây chằng nó bám vào cái bờ trên của cái vách liên thất. And most people believe that or call that a cleft mitral valve. Rất nhiều người tin hoặc là những người gọi đó là do cái van đó là cái kẽ lá trước. It is not a cleft, it is the commissure between the superior and inferior embryological bridging leaflets. Thực sự là nó không phải là cái bị chẻ, một cái tổn thương chẻ, mà nó chẳng qua là cái sự tồn tại lại của cái lá bắt cầu trước và lá bắt cầu sau trong quá trình phát triển của phôi thai. And with all these features, we are dealing with the environment of an AV canal defect. Như vậy đây mình gọi là giống như mình nhìn vào trong cái tất cả những tổn thương đó, mình nghĩ nó là của cái kênh nhĩ thất. So that's a very important observation.
Đây là những cái dấu hiệu rất là quan trọng để mình phát hiện đây là cái kênh nhĩ thất. Okay, so now if we turn the probe around in 90 degrees from here to here, simple clockwise rotation, we see the back of the heart, the front, the top and the bottom. Mình thấy đây là cái, nếu mình xoay cái đầu dầu gần như là vuông góc lại thì mình sẽ thấy đây là phía sau, phía trước. And here is the caudal attachment to the crest of the ventricular septum with the ventricular septal defect underneath it. Mình thấy đây là cái vách liên thất này, mình thấy cái trụ cơ ở đây, mình thấy cái dây chằng lá van ở đây thì chuyển qua mặt thất này mình thấy đây. With the posterior leaflet or mural leaflet of the. Đây là hai trụ cơ 1, 2 và phía sau này sẽ là cái lá thật. The remnant of the inferior bridging and superior bridging leaflets. Đây là di tích của cái lá bắt cầu dưới, bắt cầu sau và lá bắt cầu trước. Which have caudal attachment to the crest of the septum. Và nó có dây chằng bám vào cái vách liên thất. So this is important because if you tell the surgeon it's a VSD, he wants to repair this defect through the mitral valve and through the tricuspid valve. Okay. Nếu như mình chỉ nói với phẫu thuật viên đơn giản cái này là thông liên thất thì phẫu thuật viên họ sẽ mở chỉ phải, họ đi vào tiếp cận cái đường này, họ phá. In order to fix the cleft here, he has to come through the atrium. So the approach surgically is very different. Tuy nhiên nếu mà nói đây là cái kênh nhĩ thất và nó có cái mà mình hay gọi là kẽ đó thì bắt buộc phẫu thuật viên họ sẽ không phải đi qua đường thất phải đây, mà họ sẽ phải mở vách tiên nhĩ, họ đi vòng qua đây để họ sửa cái lá van này. So you see beautifully Cái hình này rất là đẹp các chị. here, or the commissure between the two AV valves with the caudal attachment to the crest of the septum, which is an indication that there is a division in the anterior leaflet of the